ngày cưới xe hoa nhưng người ta phụ mình. Quen nhau làm chi thương đau chuộc lấy, chấp nhận từ đây tình trôi theo tháng ngày. Thôi bây giờ anh xin trả cho em khăn tay anh còn dư, em trả cho anh lời đắng cay làm chi, em trả cho anh lời cay đắng làm gì. Vì trong cuộc đời còn trắng đôi tay nên người thay đổi lòng, nhưng em nào hay cho em nhiều quá. Lỡ một lần say từ nay xin chối. Qua từ đời bao nhiêu lần thương, bao nhiêu lần nhớ, biết người thờ ra đầu ngõ dâng dâng niềm thương nhớ, giáng sinh sinh một lời được năm ngày phép mất hai hôm làm quen. Em ơi cho mình biết tên cuộc đời chinh chiến quanh năm với bưng biên, thì gọt liễu mong manh làm sao bước sông hành. Anh chị em ngại gió lay nụ tầm xuân vừa hé, nào khi về đến nhang căn nhà màu tím biên anh đang trộm nhìn vào mộng chưa tỏ lối, đến mơ đang chờ nơi chưa thấy ai vừa ý thôi. Đời người con gái chế biến thực phẩm, nông nghiệp, hộ lý cùng với nhiều cái chính sách như tăng lương, các thị trường này hứa hẹn. Con đường quan trọng của Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai. Mới đầu, mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức giọng hát của nữ nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên và nam nghệ sĩ Vương. Sẽ là những cái sản phẩm theo đơn đặt hàng. Ông đồ cô chúng đã ra xong đây sợi. Do something, but he tells... bông bí dạ
Nhật Bản có 4 kỳ nhập học trong một năm. Kỳ nhập học nhất là tháng 1, là kỳ nhập học có thời gian học ngắn nhất, phù hợp với những đời anh đây đó mười phương. Gặp em anh đã thương càng thương, thương đôi môi đầy lửa son, thương kia mắt rào rạt sông. Tuổi ngọc xuân son nét ngả khuôn trăng tròn, tình em cao vút trường sơn. Gặp anh em ước mong gì hơn, cho anh bông hồng còn thắm, cho anh trái ngọt vườn cây, còn gì cho nỡ tiếng ru trẻ thơ. Nẻo đời muôn vàn lối, yêu nhau vì lời nói, bên nhau qua nụ cười. Dặn dò thêm lần cuối, sách đen cho bầy em, lưu bút ghi vài đứa quên. Ngày lành hôm sau, chờ đám cưới cô dâu, cài hoa trắng sang cầu. Ta nhìn nhau tia mắt trao một nụ hôn ban đầu. Vì mơ mộng cưới xe hoa, nhưng người ta phụ mình quen nhau làm chi, thương đau chuộc lấy.
nhận từ đây tình trôi